Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng 26 tháng 3, một máy bay quân sự đã rơi trên đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận. Theo thông tin ban đầu mà chúng tôi có được, máy bay trực thăng quân sự Mi-8 đang lượn vòng, chuẩn bị đáp xuống một sân bay quân sự trên đảo Phú Quý thì bất ngờ rơi xuống ngay sân bay này ở độ cao khoảng 8 đến 9 mét, làm máy bay bị gãy đuôi. Tại hiện trường, có 3 quân nhân bị thương nhẹ. Phần đuôi máy bay văng ra cách hiện trường khoảng 200 mét. Một số mảnh vỡ khác của máy bay văng ra khu vực dân cư, làm một số nhà dân gần đó bị thiệt hại nhẹ. Chiếc máy bay Mi-8 này được xác định xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng 26 tháng 3. Xe cứu hỏa trên đảo đã được nhanh chóng đưa đến hiện trường để sẵn sàng ứng cứu. Cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn này.